Hello everyone, my name is Ashley. I'm the sourcing manager at Move to Asia. Today with my team, we are going to one of our partner factories located in Bình Dương area. We will do a final inspection for a outdoor furniture project for one of our US clients. Basically for this project, we've been assisting him to do product development. What he had at the beginning when he just approached us was that he had some ideas about developing a outdoor furniture range for the US market. He provided us with some CAD files, some designs, and our team helped him to make samples with several different factories. And then we invited him to fly over to Vietnam. And then we took him to different factories for him to see the samples that the factories make. So that he could test out the samples himself, see the facilities in the factory, meet with the factory owners and everything. And after that, together with him, we evaluated different criteria, different conditions that each factory provided. After that, our team took care of the entire production management, which means that we acted as his local contact here, facilitating the entire project with the factory. We also have our QC visiting the factory every week and update the client about the production process. There was a lot of back and forth discussion. Our clients could give a lot of feedback, and then our team could communicate in Vietnamese directly with the factory, helping them to avoid mistakes and really understand the expectations in terms of quality and design from our customer. And finally today with our QC, we'll be very happy to show you the way that we do final inspection for this very special project. Move to Asia team will show you the way that we do final inspection for a outdoor furniture project for one of our US customers. This project is pretty special because the requirement is that it's designed for large size customers, and because of that, one of the key requirements that we are gonna pay more attention to for the inspection today would be to check for the durability of the product so that it can withstand at least 200 or 250 kilograms. And we also need to check for the packaging because it's an e-commerce project. Our customer would sell it online, so the way that we do packaging here, our customer would keep the same way and deliver it to his customers in the US. Are you ready to explore the way that we do final inspection? Let's go. Rồi lấy ra đi. 1 2 3. 1 2 3. Ok. Rồi lấy ra. 1 2 3. Rồi, tiếp tục. Rồi. Giữ nguyên cho anh, giữ nguyên anh. Cái này là buông đều hai người nhé. 1 2 3. Đúng rồi, đúng rồi. 1 2. Rồi, tiếp tục. Dở đi em, dở tiếp đi em. Dở từng lớp đi em. So now they just found some mistakes on the label, and now the Move to Asia team is discussing with the factory on how to solve it. Coi trong cái niệm coi em sao mà thiếu cái mắt số 8 rồi. So I'm having right here with me Mr. Hiền. He is our internal QC. Today he will explain to you step by step the way that we handle furniture project from when we receive the technical drawing from our customer until we handle today the final inspection. Anh Hiền, nhờ anh vui lòng giải thích cho em là từ những cái bước mà khi anh nhận được cái design của khách hàng thì đâu là những cái bước đầu tiên anh bắt đầu anh xử lý cái dự án sau đó. Cái bước đầu tiên á, là nhận thông tin từ khách hàng là bản vẽ phác thảo bằng thị in, sau đó là phải dựng lại là bằng vẽ AutoCAD 3D, tách ra là chi tiết kích thước để cho nó phù hợp với sản xuất đó, xong rồi mới triển khai theo sản xuất. Trong quá trình sản xuất đó, thì mình sẽ có nhiều bước. Thứ nhất á, là về kiểm tra công đoạn là mua phôi, coi có đúng cái loại phôi mình mong muốn hay không. Thứ nhất là cái rò phai, thứ hai là độ dày nó đảm bảo được
cho cái tải trọng đối với một cái lai hàng, gọi là cho người quá khổ. Mình kiểm tra phôi thì xong rồi sau đó nó sẽ đưa vào cái công đoạn là cắt phôi tinh chế. Thì ở trong cái quá trình cắt phôi thì mỗi một công đoạn nó sẽ có những cái mấu chốt để đạt được cái sản phẩm. Nó đạt được sản phẩm như thế này thì nó sẽ có rất là nhiều cái mấu chốt, cái công đoạn nó không có đơn giản như là những cái lai hàng khác. Đối với cái này thì mình làm xong thành phẩm thì mình đã test được là 235 kg. Thì đối với một cái này là một cái size quá lớn, thì mình sẽ kiểm tra được tất cả kỹ lưỡng chi tiết ở cái công đoạn là gọi là tinh chế. Có nghĩa là qua các công đoạn là hàn, mài và cái kết cấu bên trong. Đối với kết cấu cái kết cấu mà cái mê này bên trong thì nó không giống như là cái kết cấu của hàng bình thường, mà cái này nó làm bằng những cái cốt lõi của cái con ốc, con ren ở trong đây, để đảm bảo được cái sức nặng. Và khi một cái lực gọi là cái lực chịu uốn, cái lực tác động mà làm cho nó võng và uốn á, thì nó sẽ đủ được cái lực liên kết này mà nó không bị hở, không bị lắc, và nó không bị lúc lắc cái con bu lông theo cái thời gian mình sử dụng. Vì đây là một cái dự án cho những khách hàng oversize thì anh sẽ phải kiểm soát, sau khi mà nhận được cái technical drawing của khách hàng rồi thì anh sẽ phải kiểm soát là liệu cái bản vẽ đó là nó có phù hợp để mà đưa ra theo đúng cái thực tế sản xuất của nhà máy hay không, đúng không anh? Rồi sau đấy là trong cái phần anh lên mẫu với nhà máy là bắt đầu mới quyết định về mặt nguyên liệu, về mặt cấu trúc, về mặt tải trọng như thế nào, và cái cách mà mình làm những cái con ốc, những cái đường mối nối ở bên trong thì nó sẽ phải thiết kế như thế nào để mà có thể đạt được cái tải trọng, chịu được đúng cái trọng lượng theo yêu cầu của khách, đó là từ 235 đến 250 kg. Trong cái quá trình mà mình làm cái inline inspection thì đâu là những cái điểm chính mà mình phải tập trung cho cái sản phẩm này anh? Trong cái quá trình inline thì nó sẽ có những cái điểm mấu chốt là về kết cấu. Thứ nhất là cái mối hàn làm sao để nó đạt được cái độ nung chảy giữa hai mép và nó liên kết chặt. Thông thường là nếu mà cái mối hàn mà nó không tốt thì nó sẽ bám một mép, thì nó sẽ có độ rung lắc, thì nó sẽ nứt ra. Đó, thành ra là thứ nhất là phải cái kết cấu quan trọng nhất là cái mối hàn nó phải đạt. Cái thứ hai là nó đủ được cái độ thịt, độ dày, khi mà cái tải trọng nặng là nó không bị nứt ra. Đó là đối với những mối hàn. Còn đối với những con ốc thì cái ren, cái liên kết ren và nó phải bảo đảm được khi mà cái ren khi mình siết hết tay luôn, siết mặn chắc luôn thì nó không bị tuôn ren. Đó là những điểm mấu chốt. Tức là bên cạnh về những cái chi tiết khác mà mình làm QC cho một sản phẩm, bên cạnh check về chất lượng sơn, về dimension, structure, design, những cái điểm standard đó, thì đối với cái sản phẩm đặc biệt này thì mình sẽ phải check kỹ hơn về những cái điểm mối hàn, những cái điểm liên kết của những con ốc ở bên trong. Tại vì đây là một cái sản phẩm online, cho nên là chắc là nhờ anh chia sẻ thêm là về cái cách thức đóng gói như thế nào cho một sản phẩm mà bán e-commerce. Đối với sản phẩm bán online thì bắt buộc cái điều kiện cần là phải có là road test. Trong quá trình vận chuyển, khách hàng làm rơi rớt, và thậm chí là nó mang một cái tính chất là giống như là cố ý thải, thì nó chống được những cái lực va đập như thế và nó không làm cho bị cấn mớp. Nhưng mà tuy nhiên đối với sản phẩm mà gỗ thì nó sẽ là rủi ro rất là lớn. Nhưng mà đối với sản phẩm nhôm về kim loại thì cái mức độ an toàn cao hơn, và cái mức độ đóng gối thì nó dùng giấy carbon và nẹp V là đủ. Còn nếu mà đối với sản phẩm gỗ thì nó còn gồm những cái chi tiết khác. Nhờ anh Hiền có thể giải thích một phần chi tiết hơn lý do tại sao mình cần phải làm drop test. Drop test là cái quá trình mô phỏng, quá trình nhận hàng, giao hàng và vận chuyển. Thì người ta sẽ bưng bê lên, bưng xuống, và nó có những cái động thái là gọi là mạnh tay hơn, nó không có mang chất là nâng niu nhẹ nhàng. Đó, thì khi mà nâng lên hạ xuống với một cái độ cao nhất định thì nó vẫn đảm bảo được an toàn được sản phẩm. Khi mà sản phẩm mà drop test xong thì mình mở ra và mình kiểm tra hết tất cả các cạnh, các gốc bị va chấn mạnh thì cái sản phẩm có bị mớp hay không. Thứ nhất là mình quan sát có bị mớp hay không, bị hư sản phẩm hay không. Nếu mà hư thì phải điều chỉnh lại cái quy trình và thêm bớt nguyên vật liệu để đóng gói được an toàn. Mở ra kiểm tra hết mọi thứ thì bắt đầu ráp lên. Thì ráp lên để mình kiểm tra lại những cái khung nó còn lại cái độ vuông của sản phẩm hay không, có ráp được hay không. Thì khi mà kiểm tra hết phần này, mình ráp lên thành phẩm thì sản phẩm nó mang một cái chất là hoàn thiện,
giống như là cái người mua hàng đem về ráp đầy đủ và tiêu dùng, và cần phải test theo cái trọng lượng, mô phỏng theo cái trọng lượng của người sử dụng ở cái quá size. Đó là cái này là đang test là ở mức độ là 235 tới 250 kg. Còn cái phần lắp ráp thì đi. Phần lắp ráp thì nói chung là lắp ráp là cần phải chính xác 100%. Nói chung là anh em tay nghề thì ráp thì nó rất bình thường, nhưng mà đối với khách hàng của chúng ta là gần như là người không biết gì về sản phẩm, không biết gì về nội thất vẫn ráp được. Nó phải đạt được mức độ chính xác như thế để người tiêu dùng có thể ráp và sử dụng. Thì trong quá trình kiểm tra final tất cả sản phẩm thì cái màu sơn của mình thì mình kiểm lại theo đúng cái code mẫu màu sơn khi mà mình được cái sự thống nhất, được cái sự chấp thuận từ khách hàng. Thứ nhất là mẫu màu sơn, thứ hai là màu vải đúng chuẩn, đúng code, đúng màu. Đó, thì xong rồi sau đó thì mình mới kiểm tra kích thước. Mục đích kiểm tra kích thước để mình kiểm tra lại cho nó đúng kích thước với bản vẽ như là đã thỏa thuận giữa khách hàng, nhà máy và với QC để kiểm định sau cùng. Hopefully after today you already have a full picture about how our Move to Asia team do final inspection for a furniture project. To summarize the day, there are a few key takeaways that I would like to share with you. First, it's very important to keep smooth communication with the factories. We always involve our Vietnamese team to facilitate the project. Although some factories they have English-speaking staff, but it's always better to have Vietnamese dealing directly with Vietnamese to avoid any miscommunication or misunderstanding. And secondly, we understand that in order to make a real product from a technical drawing or from an idea to the reality, it would take a lot of steps. And we always try to involve our technical person, our QC and our team to help the factories really understand all the requirements of the customers so that they can avoid mistakes at the early stage. And lastly, we always encourage our customer to do both inline and final inspection so that everything can be updated for them along the way, and that also help our customer and the factory can be on the same page about the quality of the products at the end. Thank you for watching this video. My name is Ashley. I'm the sourcing manager of Move to Asia. If you have any idea or any product that you would like to develop in Vietnam, you can reach out to us in our contact information below. Thank you. Been down and I'ma get it right. Then I'll sight like